Có bao giờ bạn đứng yên một chỗ, nhưng trong lòng lại luôn nghe thấy tiếng gọi của một chuyến tàu? Không phải chuyến tàu thật, mà là chuyến tàu của ước mơ, của một cuộc đời khác. Một nơi mà bạn không còn bị kẹt lại trong những gì quen thuộc. Câu chuyện hôm nay là về một cô gái như thế. Một cô gái sinh ra ở làng quê nghèo, nhưng trái tim cô chưa bao giờ chịu sống nhỏ bé. Và có thể câu chuyện ấy cũng đang phản chiếu chính bạn. Nhiều năm trước, ở một ngôi làng nhỏ, nơi cuộc sống trôi qua chậm chạp, giản đơn nhưng khắc nghiệt, ở đó có Lan, con gái lớn trong gia đình nông dân. Tuổi thơ của Lan gắn liền với bếp lửa, với ruộng đồng, với những ngày lặp lại y hệt nhau. Lan chăm chỉ, Lan ngoan ngoãn, nhưng trong lòng cô luôn có một khoảng trống. Mỗi buổi chiều, khi mặt trời dần khuất sau cánh đồng, Lan thường ngồi trên hàng rào gỗ cũ, lặng lẽ nhìn đoàn tàu chạy ngang qua phía xa. Với người khác, đó chỉ là một chuyến tàu. Nhưng với Lan, đó là cánh cửa dẫn đến một cuộc đời khác. Em trai Lan từng hỏi, chị nhìn tàu hoài vậy để làm gì? Lan mỉm cười. Vì nó đi tới những nơi người ta không bị mắc kẹt, nơi chị có thể sống cuộc đời của chính mình. Cha Lan là người đàn ông rắn rỏi, cả đời gắn với đất đai. Ông nghiêm khắc, yêu con nhưng đầy lo sợ. Ngoài kia nguy hiểm lắm, một người con gái thì làm sao sống nổi? Lan đáp, giọng chắc nịch, con không cần ai bảo vệ cả. Con muốn tự mình chiến đấu cho cuộc đời con. Mẹ Lan dịu dàng hơn, bà không phản đối, chỉ lo lắng. Và trong im lặng, bà lén dành dụm từng đồng nhỏ suốt nhiều năm. Một buổi tối, bà đưa cho Lan một túi vải cũ. Nếu con đi hãy mang theo cái này. Một buổi sáng sớm, khi cả làng còn đang ngủ, Lan gói ghém 2 bộ quần áo, một tấm chăn mỏng và chiếc túi vải chứa tất cả niềm tin của mẹ. Cô để lại một mảnh giấy, đừng tìm con không mất tích, con đang đi tìm ước mơ. Khi cha đọc được, ông nổi giận. Ông chạy đi khắp làng tìm con gái, nhưng Lan lúc ấy đã đi rất xa. Trên con đường bụi mờ dẫn tới ga tàu, tim cô đập mạnh, không phải vì sợ, mà vì tự do. Thành phố đón Lan bằng những tòa nhà cao, tiếng ồn, ánh đèn và sự cô độc. Không ai quen cô, không ai chờ đợi cô. Lan thuê một căn phòng nhỏ, lạnh và tối. Cô đi xin việc khắp nơi nhưng bị từ chối. Hết lần này đến lần khác, có ngày chỉ ăn bánh mì cũ, có ngày nhịn đói. Nhưng cô không quay đầu. Một hôm Lan đến khu chợ sớm. Cô hỏi một người phụ nữ bán cam, cô có thể giúp cháu được không? Cháu cần gì ở cô? Bất cứ việc gì. Cháu muốn học. Cô học cách xếp cam cho đẹp, học cách mời khách, học cách không để bị lừa. Ban đầu chẳng ai mua, nhưng Lan kiên nhẫn, thành thật và luôn mỉm cười. Đồng tiền đầu tiên Lan kiếm được bằng chính đôi tay mình, tuy nhỏ thôi nhưng nặng giá trị. Cô làm việc từ lúc trời chưa sáng đến khi chợ đóng cửa. Lan học cách tính toán, học cách quản lý, học cách tự đứng vững. Sự chăm chỉ của cô được nhìn thấy. Một người đàn ông lớn tuổi, bác Phúc, đến gần. Ta đã quan sát cháu. Cháu trung thực và chịu khó, để ta dạy cháu làm ăn. Lan học cách mua xỉ, quản tiền, và sau 1 năm, cô mở được sạp hàng nhỏ của riêng mình. Cô tự sơn, tự trang trí, bán trái cây, bánh mì và đồ ngọt cô làm ban đêm. Cửa hàng lớn dần, và Lan cũng lớn lên từ bên trong. Nhiều năm sau, Lan nhận được thư từ em trai. Cha ốm rồi, mẹ nhớ chị mỗi ngày. Lan lên tàu quay về làng. Ngôi nhà cũ vẫn vậy, nhưng Lan thì khác. Mẹ ôm cô khóc nức nở. Cha bước ra, giọng rôn. Cha xin lỗi, cha rất lo lắng cho con. Cha sợ thế giới ngoài kia không an toàn cho con. Lan mỉm cười. Con ổn cha à? Con đã học cách chiến đấu, con sống tử tế, con an toàn, và con vẫn là con nhờ những gì cha mẹ dạy. Cô để lại thuốc men, thức ăn và lòng biết ơn. Câu chuyện này nhắc chúng ta, ước mơ luôn đòi hỏi sự can đảm. Thành công đến từ chăm chỉ, trung thực và kiên nhẫn. Và đi xa đến đâu, đừng quên mình đã bắt đầu từ đâu. Nếu hôm nay bạn đang đứng nhìn chuyến tàu của đời mình, thì đừng sợ, không phải ai cũng phải đi. Nhưng nếu trái tim bạn gọi, hãy mạnh mẽ và bước lên. Nếu bạn thấy mình trong câu chuyện này, hãy nhấn like, đăng ký kênh Mỏ Vàng Trí Thức và chia sẻ video cho người đang cần thêm niềm tin. Vì trí thức chính là mỏ vàng lớn nhất
mà bạn có thể mang theo trên mọi chuyến tàu của cuộc đời.